So we're given here an expression is called binomial expansion because it has two terms, 1 and kx. Two terms, therefore it is called the bi. Bi means two, okay? Bi meaning two terms. And we use a formula for the binomial expansion in the formula sheet. Math AISL formula sheet. Binomial expansion. Here, let me take a screenshot of this formula on the topic 1.9. Put it on the board. Okay, now we will apply this formula to expand this binomial expansion. Expansion. Okay. 1 plus kx, 1 plus kx to the power n. Firstly, the first term to the power n, the first term is 1. A is 1, and B is the whole thing kx here. Okay, let me highlight it. The whole thing kx, including the sign, the symbol in front of it. If it's a negative symbol, we need to involve this negative symbol in the second term. Nếu như nó là một cái dấu trừ vậy con, thì cái second term của mình B nó chứa cả cái dấu trừ đó. So B is kx, a to the power n is 1 power n. Just power n. 1 power n is simply 1. Okay, then combination NC1. Okay, the formula of the combination is here. For example, NC1 means n factorial. NC1 equal to n factorial divided by R is 1. 1 factorial times n minus 1 factorial. N minus 1 factorial can be divided by n factorial, so the result is n over 1, which is n, just n. We will write the next step later. Then a to the power n minus 1, meaning 1 power n minus 1. It is still 1 because this is just 1. Số 1 thì mũ bao nhiêu nó bằng 1 hết ha. And b is kx. The third term and so on. nc2. 1 to the power of n minus 2 and kx power 2. This is power 1, huh? And so on, etc. Until k n x n, meaning k power n x power n. Now the next step, we're gonna simplify the combination here. As I explained up here, the n combination 1 is n. So this is 1 plus n times kx, which is the same thing with this second term. This is the second term. This is the first term. The second term equivalent to this one. It means that this thing, n times kx equal to this one, 12x. Okay, meaning that n times k is 12, right? Đó, mình sẽ so sánh các cái term khi mình expand ra với lại là cái expression người ta cho sẵn ở đây ha. Thì mình thấy rằng cái second term nkx thì nó chính là số 12x. Như vậy mình suy ra nk bằng 12. Rồi tương tự như vậy mình simplify tiếp cái term thứ ba rồi cho nó bằng cái term thứ ba này ha. Và mình sẽ có một cái hệ phương trình. We will have a system of the two equations involving the two unknown variables, which is k and n. Mình sẽ có hệ phương trình hai ẩn là k và n. Và mình giải cái hệ đó thì mình sẽ có được hai cái value của n và k ha. The next term, C combination N2. Okay, let me change the color. NC2. NC2. It means n factorial divided by 2 factorial and n minus 2 factorial. It is equal to, khi mà n factorial chia n trừ 2 thì nó sẽ còn lại hai cái term này con, n trừ 1 và nhân với lại n nhé. 2 factorial này tức là 1 nhân với 2. 1 nhân với 2 thì simplify lại nó có kết quả này này. So the third term is n times n minus 1 over 2. That is the n combination 2. This is the number 1. We don't need to write it. K square x square, which is the same thing with the third term. Yeah,
which means now we have the two following equation here. N times k equal 12. N, okay, let me write it slowly. Nkx equal 12x, and the second equation, n times n minus 1 over 2 k squared x squared equal to the third term given here, meaning 28 k squared x squared. 28 k squared x squared. It equivalent to n times k is 12. We don't need to concern about x. Like we can simplify it, okay? Simplify it, x on both sides of the equation. Hai x này giống nhau, mình không cần quan tâm nữa, nó kiểu như đơn giản hóa nhau nha. Tương tự như vậy, cái kx bình này với cái x bình này bằng nhau này, simplify đi. Cho nên mình sẽ có là n nhân với n trừ 1 chia 2 bằng 28 nhé, 28 nhé. Ok. And n trừ 1 tất cả chia 2 bằng 28. Đó. Bây giờ mình giải hệ này nè, con dùng phương pháp thế đấy. Phương pháp thế từ phía trên này rút ra k theo n. Từ từ mình đang cần tìm n hay k. Phải với được nk tìm cả hai. Từ cái bên dưới này, từ bên dưới này tìm ra n luôn này. So from the second equation here, it does not involve k, so that we can solve the second equation here very simply. N square minus n equal 28 times 2, meaning 56. Moving the term 56 to the left side, we have a quadratic equation, n minus 56 equals 0. Solving this one using discriminant delta equal b square minus 4ac equal minus 1 square minus 4. A is 1 and c is minus 56. 4 times of 56, oh sorry, not 59, 56. 56 times 4. Wow, a little bit complicated. 6 times 4, 24, remembering 2, 5 times 4, 20, 22. Okay, so 224 plus 1 here. Because with the negative sign, multiply with the negative sign, we have a positive sign. 1 plus and minus 1 square, of course, that is 1, 225, sorry, 24. The sum is 225. The square root of the discriminant delta here, square root of delta is the square root of 225, which is 15. Try to remember that thing. The square root of 11, for example, is 121. The square root 13 is 169. The square root 15 is 225. Of course, we can do that manually. Checking which one, for example, the 12 square, 244, like that, to determine the value of the square root of 225. Nếu mình không nhớ thì mình check từng số một ha, tại vì cái bài này mình không được dùng máy tính. Okay, so the solution n is equal to minus of b, plus or minus the square root of discriminant over 2a. B is minus 1, therefore the minus b is 1. We do not take the negative value because n here must be an integer. N này nó phải là một số nguyên nha con, integer, nó không được âm luôn. Cho nên mình sẽ không lấy dấu trừ, mình lấy dấu cộng. Plus 15 over 2 times of a is 1. Rồi, 15 cộng 16 chia 2 bằng 8. N is a. Now let's check the formula sheet. Let me complete that doing the last step here. N times k is 12. And therefore k is 12 over n, which is 2, which is 6. So this is my answer, 8 and 6. Let's check that with the mark scheme. N bằng 8 này con, đúng rồi này ha. Ok thì bị sai ta. Cái tờ bằng 8 mà tự nhiên là tôi viết nhầm chỗ này, thằng ta nhớ nhầm sang số này là 2, lấy 12 chia 2, 12 chia 2, 12 chia 8 chứ. Tính ra là bằng 8 rồi mà. Rồi, trí nhớ. Nào cá vàng. 12 chia 8 rút gọn lại là còn 4 phần chia 4 ha, còn lại là 3 phần 2. Rồi nó đúng đáp án rồi đó. Giờ mình làm lại đi ha.